Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức bánh ít níp xào. Món bánh này xuất hiện 2 năm gần đây thôi, nhưng mà khi làm hoặc là thưởng thức rồi thì mình thấy rất là ngon luôn. Cách làm cũng đơn giản nữa. Bánh bột có cái độ dai giòn nhẹ, kết hợp với phần nhân dừa hoặc nhân đậu xanh bùi bùi thơm thơm, ngon lắm luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh ít níp xào này với Diễm nha. Để gói bánh thì mình cần lá chuối. Công thức này mình làm được 15 bánh, vì vậy mình sẽ chuẩn bị 15 cái lá chuối có kích thước là 15 x 25 cm và 15 lá chuối có kích thước là 20 x 25 cm. Lá chuối mua về mình rửa sạch nha, sau đó mình sẽ lau khô rồi mình cất vào trong tủ đông đá. Qua đêm là hôm sau mình lấy ra mình gói lá dẻo dai, rất là dễ. Bây giờ mình đi làm phần nhân bánh nha. Lấy một cái nồi nhỏ nè, Diễm sẽ cân ra 70g đậu xanh, sau đó mình vo rửa cho nó sạch. Rồi mình cho vào đậu xanh 200ml nước. Để cái nhân nó đậm đà đó thì mình cho thêm 2 gram muối. Rồi bây giờ mình bắt nồi đậu xanh này lên bếp, mình bật lửa lớn và mình nấu cho cái nồi đậu xanh này nó sôi lên. Khi đậu xanh sôi nó sẽ có bọt như vậy, thì lúc này mình hạ xuống lửa trung bình nha, và mình hớt bọt cho nó sạch. Nếu mà mình dùng bếp điện từ thì mình nên đứng mình canh ha, rất là nhanh, dễ bị trào lắm luôn. Sau khi hớt bọt sạch rồi thì mình để lửa trung bình này và mình nấu cho nước nó rút vào trong đậu xanh. Như vậy thì đậu xanh nó mềm, mình không cần phải ngâm đó. Cái này thì khoảng 8 phút nè. Đó, Diễm thấy nước còn xăm xắp mặt đậu như vậy thì đậy nắp lại, rồi mình nấu thêm đậu xanh này ở cái lửa nhỏ trong thời gian là 20 phút. Sau khi nấu xong thì mình nên đợi khoảng 15 cho tới 30 phút thì mình hãy mở cái nắp nồi ra nha. Như vậy đậu xanh nó tróc nó không có bị dính với cái đáy nồi. Đậu xanh sau khi nấu sẽ nở và chín mềm như vậy. Rồi bây giờ mình đi xào nhân luôn nha. Bắt một cái chảo to chút nè, Diễm cho vào đây 150g đường thốt nốt. Nếu là mình thích ăn cái nhân nó ngọt đậm đà đó thì mình cho 180g. Diễm có thêm ở đây là 20g gừng, mình bào nhuyễn hoặc mình băm cho nó nhuyễn nha. Rồi mình cho thêm vào đây 200ml nước. Rồi mình bật lửa lên, mình nấu cho nước nó sôi để đường nó tan đó. Khi mà nước sôi thì mình hạ xuống cái lửa trung bình hoặc lửa nhỏ nha. Đó, mình cứ tán đường ra như vậy cho đường nó nhanh tan. Khi mà đường tan hoàn toàn rồi thì mình cho dừa vào. Dừa bên Diễm thì Diễm mua dừa đông đá thôi, dừa bào sợi, mình cần 200g ha. Nếu mà ở Việt Nam mình có cái dừa nạo lại càng ngon hơn nữa. Rồi bây giờ mình sẽ rim cái dừa này, mình rim như vậy để dừa nó thơm, đồng thời cái nhân bánh nó sẽ giữ được lâu. Mình cứ giữ cái lửa trung bình hoặc lửa nhỏ nha, cho cái dừa nó sôi như vậy, và mình rim trong thời gian là 5 phút. Thỉnh thoảng mình tới mình đảo lên ha. Sau 5 phút thì mình thấy cái nước đường nó cũng cạn bớt và dừa nó sệt như vậy, thì mình lấy đậu xanh mình đã nấu chín đó, mình cho vào. Đậu xanh mình thấy còn nguyên hạt như vậy, nhưng mà lúc mình xên xong thì nó sẽ nhuyễn hơn. Đừng có xay ha, xay khi mà mình ăn nó nhuyễn quá lại không ngon, mình ăn trúng cái đậu xanh bùi bùi làm cho cái nhân nó hấp dẫn hơn. Đó, rồi mình giữ lửa trung bình, mình cứ xào cho cái nhân này nó tạo thành khối, không còn nước nha, nước đường nó rút hết vào như vậy. Thì mình nhắc khỏi bếp. Thì Diễm có cân cái lượng nhân xào đạt khi mà mình xào xong nó dao động từ 480 cho tới 500g là được nha. Mình xào mà khô quá thì nhân nó cứng, còn mình là xào mà ướt quá thì cái nhân nó mềm quá cũng không ngon. Mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy sát như vậy, tránh cho mặt trên của nhân nó bị khô. Mình đợi nhân nguội thì mình cho vào đây 8g mè rang vàng và 20g đậu phộng rang. Cái nhân này mình có thể làm từ hôm trước rồi mình cất vào trong tủ lạnh đó. Hôm sau mình lấy ra mình cho mè cho đậu phộng vào, mình trộn đều, mình chia nhân là mình mang mình đi gói bánh. Nếu mà mình không có thời gian mình muốn sắp xếp để mình làm trước. Đó, trộn mè với đậu phộng thiệt là đều. Rồi cái phần nhân này đó mình chia ra làm 15 phần bằng nhau, thì mỗi cái viên nhân nó khoảng từ 30 cho tới 35g nha. Mình cứ cân, sau đó mình chia ra làm 15 phần bằng nhau thôi.
Chia nhân xong á, nếu mà không có làm liền thì mình lấy màng bọc thực phẩm mình bọc lại á, để sang một bên. Bây giờ mình đi làm bột. Để làm cái giỏ bánh của cái bánh ít nếp xào này á, thì mình dùng nếp hạt tròn. Thì khi mà mình làm xong cái bánh nhìn nó sẽ đẹp hơn. Diễm dùng nếp cái hoa vàng, mình dùng nếp hạt dài cũng được luôn nha. Công thức này á, thì mình cần 250g. Mình mang nếp mình đi vo từ 2 cho tới 3 lần nước cho nó sạch ha. Sau khi vo sạch xong rồi thì mình cho nước vào đây, mình ngâm nếp. Nước ở nhiệt độ phòng nha, không nóng cũng không lạnh, và mình ngâm nếp trong thời gian là 30 phút. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị cái nước lá dứa. Lá dứa thì mình cần 40g, nếu mà mình không có cân thì mình canh 4 cái lá dứa ha. Lá dứa mình rửa sạch, sau đó mình cắt nhỏ. Và mình cần thêm ở đây là 400ml nước lạnh. Nước lạnh mình xay lá dứa cho nó không có bị đắng, đồng thời giữ cái màu đẹp đó. Tùy cái cối xay to hay nhỏ mà mình cho hết lá dứa và nước vào, hoặc là mình chia ra làm đôi. Miễn sao á, mình xay 400ml nước với lại 40g lá dứa. Rồi mình vắt ra, mình sẽ thu được ở đây là 400ml nước lá dứa. Để ở đây ha. Quay trở lại nếp, sau khi mà mình ngâm được 30 phút á, thì mình thấy hạt nếp nó đã hút nước và nó nở trắng như vậy. Không có cần ngâm lâu đâu nha, ngâm 30 phút là đủ rồi. Bây giờ mình đổ nếp ra một cái rây cho nó ráo nước ha. Mình để ở đây khoảng 5 phút. Để xào cái vỏ bánh này thì Diễm thấy mình nên dùng cái chảo chống dính. Như vậy khi mà mình xào nó không có dính chảo, nó sẽ dễ dàng hơn. Mình lấy nếp đó, mình cho vào chảo nè. Rồi mình lấy nước lá dứa hồi nãy mình xay đó, mình đong ra đây là 200ml. Để cho vỏ bánh nó béo hơn á, thì mình có thêm nước cốt dừa. Công thức này á, mình dùng một lon nước cốt dừa nhỏ này là 165ml đó, Diễm thấy rất là vừa. Mình lắc cái lon nước cốt dừa cho nó đều ha. Rồi mình lấy muỗng đó, mình đong ra đây 30ml là 2 muỗng canh. Mình cho vào nếp để mình xào. Để cái vỏ bánh nó đậm đà thì mình có thêm 2g muối. Mình trộn lên nha, cho nếp nó đều với lại nước lá dứa và nước cốt dừa. Bánh ít nếp xào này đặc biệt là sẽ có thêm bột năng để tạo độ kết dính, đồng thời khi mà mình ăn nó cũng có cái độ dai giòn nhẹ. Công thức này mình cần 200g bột năng. Nếu mà mình thích cái bánh nó giòn chắc hơn á, thì mình có thể pha 150g bột năng và 50g tinh bột củ năng ha. Thì như vậy cái bánh nó sẽ giòn hơn. Mình cho thêm vào đây 200ml nước lá dứa nha. Rồi cái lon nước cốt dừa còn lại á, là 135ml đó, mình cho hết vào luôn. Mình có thêm ở đây là 30g đường, mình dùng đường cát cho nó dễ tan. Rồi bây giờ mình khuấy bột cho thật là đều. Thì như Diễm chia sẻ hồi nãy đó, nếu mà mình thích cái vỏ bánh nó giòn, nó dai, nó chắc thì mình có thể pha giữa bột năng và tinh bột củ năng. Hoặc thêm một cách nữa là với công thức này đó, mình cho vào bột 1 muỗng cà phê nước tro tàu. Tức là cho vào cái hỗn hợp bột nè, mình khuấy cho đều. Thì lúc mà cái bánh khi mà mình hấp xong á, nó sẽ tạo cái độ giòn. Nhưng mà nước tro tàu thì nó hơi có mùi một chút nha. Bột khuấy đều rồi thì mình để sang một bên. Bây giờ mình bắt cái chảo nếp này lên bếp để mình xào. Đầu tiên á, thì mình cứ bật cái lửa lớn nhất nha. Rồi mình khuấy đều. Mình đợi cho nếp bắt đầu nó sôi lên. Đó, khi mà mình thấy sôi như vậy thì mình hạ xuống lửa trung bình nha. Bếp Diễm có 9 số thì lúc này Diễm để số 6. Nhưng mà nếu mình thấy cái lửa yếu quá thì mình có thể tăng lên số 7. Rồi mình cứ đảo đều cho nước á, nó rút vào trong cái hạt nếp. Thời gian thì cũng nhanh lắm nha. Đó, mình đảo cho tới khi mà mình thấy á, không còn cái nước lỏng ở ngoài. Nếp nó sẽ sệt lại như vậy là được. Đừng có xào khô quá nha. Nếu khô quá thì mình ăn cái hạt nếp á, nó săn nó hơi bị cứng. Rồi Diễm lấy cái hỗn hợp bột năng đó, Diễm cho vào luôn. Rồi mình giữ lửa trung bình, rồi mình đảo đều. Cái này giống như mình lấy chung bột năng, rồi mình khuấy cho nếp và bột năng nó đều với nhau luôn. Khuấy cái này rất là dễ nha. Lúc mà Diễm nghĩ cái cách làm thì Diễm nghĩ khuấy nó hơi nặng tay, nhưng thật làm rồi á, mình thấy nhẹ nhàng lắm. Dễ hơn là mình khuấy cái bột để làm bánh bột lọc.
Đó, mình khuấy tới khi mà mình thấy không còn cái nước loãng và bột bắt đầu nó chắc, nó tạo thành cái khối dẻo như vậy là được nè. Mình lưu ý là mình để lửa trung bình nha, đừng có để cái lửa lớn thì bột nó chín nhanh á, nó dễ bị cứng. Sau khi nhắc khỏi bếp rồi thì mình đảo thêm chút xíu nha. Đó, mình thấy ở đây nhìn như vậy chứ bột ở ngoài lúc mà mình trộn á rất là mềm, dẻo, không có cứng đâu. Bột lúc này nó còn nóng đó, vì vậy Diễm để ở đây cho nguội chút rồi mình đi gói bánh nó dễ hơn. Mình lấy cái màng bọc thực phẩm á, mình đậy sát lên mặt bột như vậy, tránh cho bột nó bị khô. Để gói bánh á, thì mình chuẩn bị sẵn một cái chén dầu ăn nha. Diễm cho vào đây khoảng 50ml dầu nè, để mình thoa vào bánh á, mình gói bánh khi mà nó chín á, rất là dễ tróc ra khỏi lá. Bột mình chia ra làm 15 phần bằng nhau thì mỗi viên bột là 70g. Mình cân nghi cho nó chính xác nha. Mình cầm cái viên bột trên tay nè, mình miết cái bột lại cho nó chắc và nó tạo thành một cái cục tròn. Như vậy khi mà mình cho nhân vào ngay giữa đó, bánh hấp chín á, nó sẽ mướt, nó đẹp, nó không có bị những cái lỗ khí ở bên trong. Mình vo bột tròn xong mình ấn bột dẹp, rồi mình cho cái viên nhân vô ngay giữa, rồi mình túm bột lại thôi. Bột này nó mềm dẻo lắm, vì vậy dễ gói lắm. Đó, mình túm lại cho kín ha. Do Diễm làm một mình đó, vì vậy Diễm vo bột xong Diễm để trong cái chén dầu như vậy, rồi mình mới đi lấy lá chuối để mình gói. Thì cái lá chuối đầu tiên á, là cái lá có cái kích thước là 15 x 25cm. Mình để cái mặt bóng nó lên trên. Đó, mình xếp lại khoảng 2/3 cái lá nè, rồi mình quấn cái lá lại cho tròn để mình tạo giống như một cái phễu đó. Rồi mình mới lấy cái viên bột mình đã thoa dầu đó, mình cho vào. Rồi mình gói lại thôi. Mình xếp 4 góc lại như vậy. Và cái góc cạnh cuối cùng đó thì mình nhét nó vô trong. Nếu mà mình không có lá chuối nhiều, để tiết kiệm lá đó thì gói như vậy thôi là được rồi. Mình có thể lấy thêm cái màng bọc thực phẩm mà chịu nhiệt đó, mình bọc bên ngoài thì khi mà mình hấp á, cái bánh nó sẽ kín hơn. Còn để cho đẹp hơn á, thì bây giờ mình gói thêm một lớp lá chuối ở bên ngoài nữa. Và cái lá chuối này nó có kích thước là 20 x 25cm ha. Và cái mặt bóng á, mình đã để nằm bên dưới. Và khi gói đó thì mình sẽ xoay cái lá lại như vậy. Rồi mình để bánh vào ngay giữa, làm sao cho mình xếp cái góc ở trên này xuống, nó còn dư một ít lá để mình túm nó lại ha, nó không có bị dư lá ở trên. Đó, như vậy. Rồi một ngón cái mình giữ ở dưới cái đế bánh, hai cái ngón tay thì mình giữ ở trên. Rồi mình xếp lại thôi. Mình xếp đôi nè, sau đó mình xếp đôi lại một lần nữa. Mình gấp lại thôi. Cái này là cái kiểu gói bánh của người miền Tây ha. Hồi xưa nhà nội Diễm thì gói không có phức tạp như vậy. Cái cách gói đó thì Diễm có chia sẻ trong video bánh ít nhân đậu xanh, mình có thể xem nha. Đó, mình xếp hai bên cạnh lại như vậy. Rồi mình cũng túm xuống. Và còn dư cái góc này á, thì mình nhét nó vô trong. Như vậy thì cái đế bánh á, cái lá nó không có bị bung ra. Nếu mà mình thấy ở dưới cái đế này nó dư lá nhiều thì mình có thể dùng kéo mình cắt bớt. Lá chuối đó mình cất vào trong tủ đông đá thì Diễm thấy nó dẻo dai, rất là dễ gói. Đó, vậy là mình đã gói xong rồi. Rất là kín và đều và đẹp. Khi mà hấp bánh á, mình sẽ để bánh nằm xuống như vậy để cho cái bột nó chảy ra thì cái bánh nó có cái chớp nó mới đẹp. Cái sửng này cái đường kính nó là 28cm thì Diễm hấp vừa đủ 15 cái bánh luôn. Bắt cái nồi nước thiệt là sôi nha, rồi mình cho cái sửng bánh lên mình hấp. Mình hấp bánh ở lửa trung bình trong thời gian là 45 phút. Bánh này thì mình thấy có nhiều bước nhưng mà thực ra làm rất là dễ. Chỉ có gói hơi mất thời gian tại vì mình có một mình đó, chứ mà nếu mà hai người thì gói nhanh lắm luôn. Bánh này thì Diễm đã hấp được 45 phút nè. Mình nhắc khỏi bếp và mình để cho bánh nguội khoảng từ 15 cho tới 30 phút là mình có thể ăn được. Bánh này thì Diễm thấy ăn ấm hay là ăn nguội đều ngon. Cái này là Diễm đã để nguội được 30 phút rồi. Cầm vẫn còn ấm tay chút nha. Để Diễm mở ra cho mình xem. Bánh còn ấm thì khi mở ra mình thấy nó trong. Và khi ăn Diễm thấy nó cũng dai và nó có cái độ giòn hơn là mình để cho bánh nguội.
Lúc mà mình nhìn vào thì mình thấy cái hạt nếp nó không có trong, nhưng mình cắn mình ăn thử thì hạt nếp nó trong, nó dẻo. Đồng thời cái bột năng nó làm cho bánh ăn nó có cái độ dai giòn, mát miệng, ngon lắm. Bánh này nếu mà nhà mình có giỗ tiệc hoặc là mùng 5 tháng 5 sắp tới rồi, mình có thể làm sẵn rất là tiện luôn. Với công thức này thì bánh mình để nguội hoặc là để sang ngày cũng không có bị cứng. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh ít nếp xào này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.